Once all is done, we shall see each other once more. Now, go forth. Become Elden Lord. Trang tin eSports hàng đầu Đông Nam Á với kho dữ liệu eSports khổng lồ, chuyên đưa tin và cập nhật kết quả các giải đấu nhanh chóng nóng hổi. Gosu Gamers đã chính thức có mặt tại Việt Nam. Hãy cùng theo dõi tại trang gosugamers.vn. Trong Elden Ring, có những con trùm được xếp hạng cực kỳ cao cấp với danh hiệu Demigod, trấn thủ những nơi trọng yếu mà người chơi bắt buộc phải vượt qua. Ngoài một cốt truyện đầy hấp dẫn mang phong cách của ngài R.R. Martin tôn vinh những nhân vật mà sau này trở thành những con trùm đặc biệt, Elden Ring cũng sắp xếp nhiều nhân vật khác ít tiếng tăm hơn vào hàng ngũ Demigod. Các Demigod, tức Á Thần, ngoài những đứa con của nữ hoàng Marika, còn có những người có sức mạnh phi thường và cả những đứa con của Radagon, Elden Lord thứ hai với vợ cũ. Chúng ta sẽ đi sâu vào mối quan hệ của các nhân vật này trong phần phân tích cốt truyện của thế giới Elden Ring. Còn giờ thì hãy quay lại với những con boss thuộc cấp độ Demigod. Những boss này có đặc điểm là sức mạnh cực cao và trấn thủ những nơi hiểm yếu bắt buộc phải hạ gục để đi tiếp cốt truyện. Họ còn được gọi là những con boss bắt buộc không thể bỏ qua. Để phân biệt với các boss canh giữ những nơi ít quan trọng hơn mà nếu muốn người chơi có thể không cần phải đánh. Theo xếp loại, chúng ta sẽ có 7 con boss thuộc cấp độ Demigod nắm giữ những yếu tố quan trọng khác nhau. Một số giữ Great Rune, những mảnh vỡ lớn của Elden Ring mà người chơi phải thu thập đủ để phục hồi chiếc nhẫn này. Một số khác giữ những nơi quan trọng dẫn đến vị trí của những người giữ Great Rune ngăn chặn người chơi tiếp cận để cướp bảo vật. Hãy lần lượt cùng mò điểm qua những con boss quan trọng này nhé. Godric the Crafted. Godric là con trai của nữ hoàng Marika và Godfrey. Điều này trực tiếp cho hắn danh hiệu Demigod vì bản thân nữ hoàng là một thần tối cao. Mặc dù vậy, Godric được đánh giá là kẻ nhiều dã tâm nhưng lại yếu nhất trong số các anh em của mình. Hắn cai quản vùng đất Limgrave và ngự trong tòa thành Stormveil. Đây là con boss Demigod đầu tiên mà người chơi phải đối mặt để cướp lấy viên Great Rune thứ nhất cho mình. Về ngoại hình, Godric là một nhân vật vóc dáng to lớn, sử dụng triều chiến hai lưỡi làm vũ khí và trên vai của hắn mọc rất nhiều tay phụ. Hắn cũng là con boss lớn đầu tiên có cơ chế đánh chia làm hai giai đoạn. Giai đoạn đầu sẽ là cuộc đấu vũ khí với nhiều đòn hiểm được tung ra qua chiếc rìu của hắn. Các đòn chặt chém lao tới quét rìu với tốc độ khá nhanh sẽ đánh trúng bất kỳ người chơi nào không tập trung nhìn tư thế của hắn để dự đoán trước. Với sức mạnh của mình, Godric còn có thể xoay người dùng rìu tạo thành một cơn lốc bao quanh cơ thể. Thậm chí hắn tạo được những cơn lốc có thể bay về phía người chơi để dùng làm đòn đánh xa. Khi chuyển qua giai đoạn 2, lúc này Godric tự chặt đứt một cánh tay của hắn và nhanh chóng giật đứt cái đầu trên xác một con rồng gần đó, dùng làm cánh tay mới. Truest of dragons. Lend me thy strength. Điều này không làm Godric suy yếu mà hắn còn kết hợp với cánh tay đầu rồng có thêm khả năng phun lửa diện rộng. Không những vậy, hắn còn kết hợp với lửa để tạo ra cơn lốc lửa bao quanh người chơi, còn lợi hại hơn cơn lốc ở giai đoạn 1. Cuối cùng, Godric có một combo vô cùng lợi hại là đập vũ khí xuống đất 3 lần. 2 lần đầu, diện tích ảnh hưởng không lớn lắm, trừ khi bạn đứng quá sát. Nhưng lần thứ 3 sẽ là tác dụng diện rộng, làm bật lên những cục đá từ mặt đất có thể đánh trúng và hất ngã người chơi. Cách khắc chế Godric nhìn chung không quá phức tạp, chỉ cần dựa vào sự quen thuộc của động tác để phán đoán đòn tiếp theo của hắn và sau đó dùng các phương pháp thông thường để đối phó. Gia tăng khoảng cách nếu hắn dùng đòn diện rộng, nấp ra sau lưng hắn nếu hắn dùng phun lửa. Với những đòn đánh thường thì nhảy tránh theo hướng ra xa hoặc hướng gần nhất, thoát khỏi khu vực ảnh hưởng. Renala, Queen of the Full Moon. Bản thân Renala không phải là demigod bẩm sinh.
Bà là một người thường nhưng có pháp lực cao siêu. Vốn là một người thừa kế của hoàng gia xứ Caria, đồng thời cũng là chủ nhân của học viện pháp thuật Raya Lucaria Academy, một nơi nổi tiếng đào tạo các pháp sư mạnh mẽ. Rhaenala kết hôn với Radagon và có 3 người con là General Radan, Praetor Raiha, Luna Princess Rani. Cả 3 đứa con sau này đều trở thành demigod. Bản thân Rhaenala cũng là một người thường nhưng nhờ pháp lực cao siêu và giữ một mảnh Great Rune do chồng tặng lại nên có được sức mạnh sánh ngang với các demigod. Nữ hoàng Rhaenala sau khi bị chồng bỏ để đi làm Elden Lord thứ hai đã bị các học viên của mình nổi loạn và giam cầm trong thư viện của trường. Bà ta đã dùng thời gian bị cầm tù này phát triển phép hồi sinh để tạo ra một demigod khác đang là bào thai nằm trong quả trứng hổ phách, cũng là Great Rune do Radagon để lại. Chính vì vậy, giai đoạn 1 của cuộc đấu trùm Rhaenala vốn là đấu với các học viên có nhiệm vụ canh giữ Rhaenala hơn là với bản thân bà ta. Người chơi sẽ phải tìm trong đám đông học viên đang bò đầy sàn nhà của thư viện, tìm những người giữ phép kết giới để tiêu diệt. Các học viên sẽ liên tục ném sách và tung đòn ngăn cản người chơi. Sau khi phá vỡ kết giới và đánh trúng Rhaenala khiến bà ta tỉnh giấc, cùng với sự can thiệp của Rani the Witch thì giai đoạn 2 của cuộc đấu bắt đầu. Upon my name as Rani the Witch. Bằng pháp thuật cao siêu của mình, Rhaenala đưa người chơi vào một cảnh giới riêng mang dáng vẻ của một hồ nước giữa đêm trăng tròn. Lúc này thực lực của Rhaenala mới được hé lộ với các chiêu thức thiên về phép thuật. Các phép cơ bản như chưởng ra một tia năng lượng hoặc tung ra một loạt băng có thể rượt đuổi người chơi trông có vẻ thường, nhưng với tần suất ra chiêu nhanh và liên tục thì nó quả là ác mộng. Đặc biệt, Rhaenala sử dụng cả phép triệu hồi để có thêm các lâu la bảo vệ mình và làm phân tán chú ý của người chơi. Đáng chú ý nhất trong số đó là cả một con rồng có khả năng phun lửa diện rộng rất khó tránh né. Cách đối phó là tích cực nhảy tránh các đòn tấn công phép và quan sát tìm khoảnh khắc sơ hở giữa các lần ra chiêu để tấn công. Kiên trì hạ từng đòn một và rút lui nếu nhận ra bà ta sắp ra chiêu. Khi con rồng xuất hiện, nhanh chóng giữ khoảng cách tránh đòn phun lửa và đòn dậm đất của nó. Stargorge Radan. Tướng quân Radan với biệt danh Stargorge là con trai của Radagon và nữ hoàng Rhaenala và là một demigod. Là một chiến tướng mạnh nhất toàn cõi Lands Between, Radan sở hữu một vóc dáng cực kỳ to lớn. Tuy nhiên trong trận chiến với Malenia mà chúng ta thấy trong trailer cốt truyện, Radan đã bị em gái cùng cha khác mẹ cài một lời nguyền cực độc là Scarlet Rot lên người. Từ đó Radan mất hết lý trí, trở thành một con quái vật lang thang trên chiến trường thu thập các xác chết để ăn thịt. Tuy bị trúng độc mất trí, nhưng Radan vẫn giữ nguyên sức mạnh vô địch của mình. Vì vậy hắn ta giống như một thần chết di động lang thang trên bãi chiến trường rộng lớn. Chính vì thân hình quá to nên con chiến mã cõng Radan trên người trông rất lệch pha và giống như một món trang sức treo lủng lẳng giữa hai chân hắn ta hơn là một phương tiện di chuyển. Radan cũng có hai giai đoạn trong trận đấu. Đầu tiên, việc tiếp cận hắn từ xa cũng là một vấn đề khi Radan liên tục dùng cung tên bắn về phía người chơi. Hắn dùng hai kiểu là bắn một mũi tên khổng lồ thẳng đến vị trí người chơi đứng, hoặc bắn chùm tên lên trời tạo thành một đường dài mũi tên cắm xuống đất. Khi vào đến cự ly chiến đấu, hắn sẽ dùng cặp song đao khổng lồ với các chiêu thức chém và quét. Điều này kết hợp với lối di chuyển trên ngựa và thân hình to lớn khiến các đòn tấn công có một khu vực ảnh hưởng khá rộng. Khi thanh HP bị giảm đến khoảng 50%, Radan sẽ nhảy lên trời mất hút trong một khoảng thời gian ngắn. Đây là cơ hội để người chơi hồi máu, chuẩn bị các thứ, gọi các đồng minh trở lại trước khi tiếp tục chiến đấu giai đoạn sau. Radan sẽ xuất hiện bất ngờ, lao từ trên trời xuống như một thiên thạch. Lúc này, hắn sẽ có thêm chiêu gồng điện lên các khối đất đá xung quanh, rồi cho chúng bay vào người chơi. Các đòn đánh và quét song đao có vẻ nhanh hơn một chút và có thể kết hợp chiêu gồng điện đặc trưng của hắn. Đối với Radan, cách khắc chế hắn là các vũ khí có khả năng gây tình trạng rỉ máu theo thời gian và đánh trên lưng ngựa sẽ dễ dàng tránh né hơn. Bình tĩnh quan sát và tránh né các đòn quét song đao, thường nó sẽ đi theo kiểu mỗi nhịp 2 đòn và người chơi có thể căn cứ vào đó để nhảy né. Morgoth, the Omen King. Morgoth là phiên bản hoàn hảo của Margit, the Fell Omen. Nếu Margit xuất hiện ở cửa vào lâu đài Stormveil để thử sức người chơi, thì Morgoth sẽ chiến đấu thực sự hết sức mình. Có rất ít thông tin về Morgoth, chỉ biết rằng hắn là một kẻ có quyền lực trong triều đình của Elden Lord. Anh trai song sinh của hắn là Morge, Lord of Blood,
đã bắt cóc và sát hại hoàng tử Mikia, anh song sinh của Malenia. Morge sau đó đã thực hiện việc hồi sinh vị hoàng tử Demigod này với âm mưu dùng làm con rối và thao túng ngai vàng. Tuy nhiên hoàng tử không sống lại được nên âm mưu của hắn thất bại. Morgoth xuất hiện trong trailer cốt truyện của Elden Ring, là người đặt chiếc vương miện trên ngai vàng trống. Hắn cũng tự xưng mình là Last of All Kings, vị vua cuối cùng của các vị vua. Điều này cho thấy rất có thể sau khi Radagon và Marika mất tích, mọi thứ rơi vào hỗn loạn, Morgoth đã tự phong mình làm vua của The Lands Between. Hắn trấn thủ tại thủ đô cũ Lendel trong phòng ngai vàng và canh giữ lối vào gốc cây thần Erdtree. Khi bắt đầu trận đấu, Morgoth bóp vỡ cây gậy gỗ của mình để lộ cái lõi bên trong là một thanh kiếm có lưỡi màu đen, phản chiếu lấp lánh bảy sắc như đá obsidian. Ở giai đoạn 1, Morgoth sẽ sử dụng thanh kiếm thật của mình ở một tay và dùng phép tạo ra vũ khí đa dạng ở tay kia. Sẽ có hai món vũ khí phép được dùng là búa tạ và kiếm. Kết hợp sẽ là các phép triệu hồi những lưỡi kiếm phép rơi như mưa trong một khu vực hoặc những con dao phóng bằng phép thuật. Sau khi mất hơn 50% thanh HP, Morgoth gục xuống và sau đó gồng lên làm bùng nổ một quả cầu lửa lớn. Sau bước chuyển giai đoạn này, thanh gươm thật sẽ có lưỡi được phủ lửa. Phép triệu hồi sẽ dùng thêm mũi thương dài để đánh xa hơn hoặc phóng. Tất cả đòn đánh xuống đất của các vũ khí sẽ tạo ra một cột lửa tồn tại trên mặt đất và sẽ phát nổ nếu người chơi bước trúng. Morgoth có một thói quen là khi giữ khoảng cách, hắn sẽ chậm rãi lựa thế chứ không ham lao tới như các boss khác. Đây là khoảng thời gian thích hợp để hồi máu. Tuy nhiên khi tiếp cận thì Morgoth sẽ ra chiêu nhanh và liên tục. Khoảng cách nghỉ ngắn hơn khiến bạn khó trở tay. Chìa khóa để chiến thắng vẫn là quan sát kỹ, tránh né theo đặc điểm từng đòn đánh và lựa chọn cơ hội sơ hở để tấn công. Nếu cảm thấy cần một khoảng nghỉ để hồi máu thì nên lui thật xa, đưa hắn vào thế thăm dò. Godfrey, First Elden Lord, Hoarah Warrior. Godfrey chắc chắn không thể xa lạ với các bạn rồi. Ông ta chính là Elden Lord đầu tiên, người một tay gây dựng lên tất cả. Một người thường trở thành vua và lấy một nữ thần. Các con trai của ông ta và nữ thần Marika đều có chữ God phía trước tên như Godwyn, Godric. Godfrey vốn có tên gốc là Hoarah. Ban đầu vốn là tù trưởng của một bộ lạc hùng mạnh. Với sức mạnh vô địch của mình, Godfrey đánh đông dẹp bắc, chinh phục nhiều vùng đất. Cuối cùng, ông kết hôn với nữ thần Marika và trở thành Elden Lord đầu tiên. Khi lên ngôi, ông ta đổi tên thành Godfrey. Sau khi làm vua, Godfrey tiếp tục đánh các vùng đất hùng mạnh còn lại trên The Lands Between, cho đến khi đánh bại tộc Giants. Sau đó đối mặt với cường địch Stormlord một mình, thì Godfrey cảm thấy mình không còn đối thủ nữa. Ngọn lửa chiến đấu trong ông lụi tàn dần và từ đó khiến ông mất đi hào quang Grace trong đôi mắt. Chính vì vậy, theo luật, ông đã bị trục xuất khỏi The Lands Between và trở thành Tarnished đầu tiên. Sau sự kiện The Shattering, Godfrey trở về giống như bao Tarnished khác, nhưng thay vì đi tìm Elden Ring, ông ta đã đến và bảo vệ gốc cây Erdtree sau khi Morgoth bị đánh bại. Người chơi giáp mặt Godfrey sau khi thực hiện xong nhiệm vụ mà Melina giao cho và trở lại cửa vào gốc cây. Godfrey đã ở đó ôm những gì còn lại của Morgoth, sau đó quay sang chiến đấu với người chơi. Godfrey ở giai đoạn 1 có một bóng sư tử bám trên lưng và chiến đấu với người chơi với tư cách là một Elden Lord. Vũ khí của ông ta là chiếc rìu hai lưỡi khổng lồ đã bị gãy một lưỡi. Godfrey là boss ở giai đoạn cuối game nên ông ta cực kỳ mạnh và linh hoạt. Hầu hết các đòn đánh đều có kèm đòn lao tới từ xa và sau đó là quay búa nhanh theo các hướng khác nhau. Đặc biệt, Godfrey còn có đòn xuống tấn, tạo ra một làn sóng chấn động tỏa ra xung quanh, làm đòn diện rộng, và một cú kích theo sau đòn chặt búa tạo ra một rãnh dài đỏ lửa. Đối phó với những chiêu thức này với kiểu chơi cận chiến sẽ rất vất vả, các class đánh xa sẽ có lợi hơn. Đến giai đoạn 2, sau khi mất 50% HP, con sư tử có tên Seros trên lưng Godfrey bị ông ta xé ra khỏi lưng mình và chiếc rìu cũng biến mất. Lúc này, Godfrey thay đổi vai trò chiến đấu với người chơi trên danh nghĩa Hoarah Warrior. Trong giai đoạn này, Godfrey hoàn toàn thay đổi bộ chiêu thức của mình. Ông ta sử dụng võ tay không để đánh, nhưng hầu hết đòn thế quyền cước đều có sát thương AoE. Vì sóng chấn động có thể là tỏa ra xung quanh hoặc theo đường rãnh dài, thậm chí là nổ lửa. Một lần nữa, đây là ca khó dành cho cận chiến vì những đòn AoE của Godfrey. Những đòn không có AoE thì lại được đánh rất nhanh và linh động, khiến nó khó né khi ở cự ly gần. Các nhóm chơi tầm xa sẽ có nhiều lợi thế hơn và hạ gục Godfrey nhanh hơn. Malenia, Blade of Mikia.
Malenia và anh trai Micaiah là một cặp song sinh do Radagon và Marika sinh ra. Micaiah thì có số phận như đã nói ở trên, còn Malenia thì khi mới sinh đã mang trong mình căn bệnh Scarlet Rot. Đây là một lời nguyền ăn mòn nên cơ thể của cô ta bị nó ăn dần, phải sử dụng tay và chân giả để di chuyển. Tuy trong trạng thái như vậy, nhưng Malenia lại là một tay kiếm cực kỳ lợi hại. Sức mạnh của cô được người ta so sánh với anh trai cùng cha khác mẹ là Radan. Một người mạnh về tốc độ, một người mạnh về cơ bắp. Malenia cũng sử dụng căn bệnh của mình như một vũ khí cực kỳ lợi hại. Scarlet Rot có thể ăn mòn bất kỳ ai và gây hiệu ứng mất máu liên tục cho đến chết. Chỉ có Radan quá trâu nên không mất mạng, nhưng cũng bị nó làm cho mất hết lý trí. Malenia ẩn cư ở một hang kín giữa Consecrated Snowfell, và khi người chơi đến nơi thì cô ta đang trong trạng thái ngồi trên ghế, tựa đầu và tai vào gốc cây như nghỉ ngơi. Khi phát hiện có kẻ đến tìm thì Malenia mới đứng dậy, gắn lại cánh tay bị rơi và đội mũ lên sẵn sàng chiến đấu. Malenia là một nhân vật sử dụng tốc độ, sử dụng vũ khí là một thanh kiếm mỏng và dài. Chính những điều đó đã khiến boss này cực kỳ khó đối phó. Đơn giản vì cô ta ra đòn rất nhanh và tầm đánh của đòn quét lại rộng nhờ độ dài của thanh kiếm. Không những vậy, Malenia còn có những đòn lao đến bất ngờ rồi tung kiếm rất nhanh khiến bạn khó xoay sở. Ngoài ra, cô còn có một tuyệt chiêu kiếm khí sẽ khiến bạn tự hỏi sau khi đánh bại liệu có hiện lên chữ Shinobi Execution hay không. Cách chuyển giai đoạn của Malenia cũng rất đặc biệt. Sau khi kéo HP cô ta về mức 0, bạn tưởng rằng đã thắng nên quay lưng đi, nhưng có một giọng nói từ phía sau ngăn bạn lại. Malenia biến thành một nụ hoa và nở bung ra để lộ hình dạng cao cấp của cô ta. Có lẽ Mọt phải che đi một chút để bảo toàn sinh mạng cho kênh, nhưng nhìn chung là một khung cảnh đẹp tuyệt trần với cơ thể nguyên bản của Malenia phát triển thêm đôi cánh kết bằng hoa Scarlet Rot. Từ đây, ác mộng bắt đầu. Malenia sở hữu tất cả các chiêu của giai đoạn đầu kèm theo hiệu ứng chém xoay và được bổ trợ thêm hiệu ứng Scarlet Rot. Nếu bạn bị trúng hiệu ứng thì thanh trạng thái Rot sẽ tăng nhanh, và nếu kéo đầy thì hiệu ứng mất máu sẽ liên tục xảy ra. Chính vì vậy, bạn cần chuẩn bị thuốc giải trước khi bước vào trận chiến này. Ngoài ra, bạn càng phải tập trung hơn giai đoạn trước vì ngoài những đòn lúc nãy còn phải chú ý né các hiệu ứng nhiễm Rot. Rykard, Lord of Blasphemy. Rykard vốn là con trai của Radagon và người vợ đầu là nữ hoàng Renala. Hắn cũng là một demigod, nhưng sau khi cuộc chiến The Shattering kết thúc đã làm một việc bị xem là đại bán bổ. Hắn đã cho con rắn khổng lồ nuốt mình và trở thành một thực thể tồn tại song song với con rắn God Devouring Serpent. Mục đích của việc này là để đạt được sự bất tử. Hắn và con rắn cùng sống tại Volcano Manor, tắm mình trong dòng dung nham nóng chảy. Không dừng lại ở đó, Rykard và con rắn tiếp tục nuốt tất cả những đồng minh cùng phe nhằm tăng sức mạnh cho bản thân. Hắn cần nuốt càng nhiều người càng tốt để đạt tới sức mạnh của một vị thần. Trước khi chạm mặt với Rykard, người chơi sẽ nhặt được một thanh vũ khí Servant Hunter. Đây là một vũ khí đặc biệt dùng để đối đầu với con boss này. Nó sẽ giúp các chiêu thức phóng ra một luồng kiếm khí bay đi xa, và nhờ đó, class cận chiến có thể đánh trúng con rắn nằm giữa hồ dung nham. Ở giai đoạn đầu tiên, người chơi sẽ chiến đấu với God Devouring Serpent trước. Đây là một con rắn khổng lồ, vì vậy đòn thế của nó chỉ gói gọn trong các động tác lao đầu tới để tấn công, cắn theo các hướng ngang dọc hoặc đòn đập xuống đất gây chấn động. Giai đoạn này chỉ cần tập trung nhìn chiêu thức để nhảy tránh, rồi dùng kiếm khí đả thương con rắn dần dần. Sau khi con rắn khổng lồ bị đánh bại, giai đoạn 2 của con boss này bắt đầu. Con rắn chết được rút trở về và từ phần bụng của nó nổi lên khuôn mặt của Rykard. Hắn chỉ thở dài một tiếng, rồi đưa tay rút từ miệng con rắn ra một thanh gươm khổng lồ bao quanh bởi những cánh tay máu, có lẽ là từ những người bị hắn nuốt trước đó. Giai đoạn này khá phức tạp khi Rykard vừa có những chiêu cực mạnh riêng, vừa có thể điều khiển con rắn lao tới cắn giống như giai đoạn 1. Đòn đáng sợ nhất của hắn sẽ là triệu hồi một đàn đầu sọ lửa liên tục đuổi theo người chơi. Kết hợp với chiêu này là những đòn vung kiếm có tầm chém rộng nhờ vào kích thước lớn của vũ khí. Mặc dù có lợi thế khi sử dụng Serpent Hunter, nhưng việc né tránh và phản công phải nói là khá vất vả, khá khó lựa được những khoảng trống để đánh. Sir Gideon Ofnir, The All-Knowing. Bạn biết đấy, khi bạn muốn làm vua thì tất cả mọi thứ đều chống lại bạn. Sir Gideon Ofnir vốn là một Tannish đầy danh tiếng, nổi tiếng là người mạnh mẽ và thông thái. Ông ta chính là người cung cấp thông tin về các demigod giữa Gregrune để bạn tìm kiếm. Tuy nhiên, khi bước vào thủ đô Leyndell, cũng chính ông ta sẽ chặn đường bạn và tuyên bố rằng không có Tannish nào được phép làm vua. Ông ta hoàn toàn thần phục ý muốn của Tillfinger và khinh bỉ tầng lớp Tannish. Sir Gideon Ofnir
không được tính là một demigod và cũng không có hai giai đoạn như những boss cao cấp nhất, nhưng ông ta là một boss không thể bỏ qua vì trấn giữ đường đi tiếp. Mặt khác, ông ta cũng là một pháp sư cực kỳ quyền năng, có thể tung ra nhiều phép chiến đấu rất khó chịu. Và cũng chính vì vậy, nếu không nhanh chóng đánh bại ông ta, bạn sẽ gặp rất nhiều rắc rối. Khác với bề ngoài full giáp khiến bạn tưởng ông ta là class cận chiến, Sir Gideon Ofnir lại là một pháp sư. Ông ta sẽ tung các đòn phép tầm xa liên tục về phía bạn như những viên tinh thể đơn, loạt phi kiếm phép thuật, tung ra 3 vòng xoáy phép gây ảnh hưởng diện rộng. Ông ta cũng có khả năng tự hồi máu bằng cách uống bình thuốc giống như người chơi. Cách để vượt qua boss này là lợi dụng khoảng cách giữa 2 lần tung phép hoặc khi thi triển những phép cực mạnh cần niệm một thời gian ngắn. Để làm được điều đó, bạn cần trang bị cho nhân vật vũ khí dạng đánh nhanh hoặc các kiểu chiến đấu có thể ra đòn liên tục kèm theo những chiêu thức có khả năng cắt ngang đòn thi triển của đối phương. Liên tục lợi dụng các kẽ hở và đánh dồn dập để ông ta ngắt ngang không thể thi triển thành công phép thuật là có thể dồn boss này vào thế bị động. Và trên đây là danh sách tổng hợp các siêu trùm trong tựa game Elden Ring. Mỗi người mỗi quyền năng, ai cũng là thử thách lớn để tất cả các anh em game thủ chinh phục. Bạn ấn tượng nhất với boss nào? Hay có bất cứ thắc mắc gì về Elden Ring? Hãy để lại bình luận nha, Mọt sẽ giải đáp tất tần tật. Hẹn gặp mọi người vào lịch phát sóng quen thuộc lúc 12 giờ trưa, thứ 3, 5, 7 chủ nhật hàng tuần với những video thú vị khác đến từ nhà Mọt nha. Bye bye!